moderate difficulty and high difficulty. Tương ứng với cả mức độ dễ, trung bình và khó. So this is according to patient, to diagnosis, and to additional consideration. Và những cái đánh giá này thì liên quan thứ nhất đến bệnh nhân, liên quan thứ hai đến chẩn đoán và liên quan thứ ba đến những cái cân nhắc bên cạnh, cân nhắc thêm. If you go to the internet, to the site of American Association of Endodontics, you will find this form. Nếu như chúng ta lên trang web của Hiệp hội Nha Hoa Kỳ, chúng ta sẽ tìm thấy cái bản đánh giá này được công bố trên mạng. And you can see here minimal difficulty cases and moderate and high difficulty cases. Chúng ta sẽ thấy nó phân loại thành 3 nhóm là dễ, trung bình và khó. Again, please, shall you remind them? Photos, it's fine. Videos, Và no. có biết nó là chúng ta chỉ chụp ảnh, không quay phim. So if we look at the high difficulty cases, we can find several conditions. Today, I will present 4 high difficulty cases. Và trong nhóm những ca khó thì có một số cái tiêu chí đánh giá là những ca điều trị sẽ là khó. Ở đây thì tôi sẽ lấy ra 4 cái trường hợp lâm sàng hay gặp nhất. But before of them, we have to know when we make a decision to treat or retreat these cases. Chúng ta sẽ đánh giá để cân nhắc trường hợp nào chúng ta sẽ quyết định phải điều trị thì lại. We should always have 5 questions and 5 answers. Chúng ta sẽ đặt ra 5 câu hỏi và có 5 câu trả lời. The first question we have to ask is this tooth restorable? Câu hỏi thứ nhất chúng ta cần đặt ra là liệu răng này có thể phục hồi lại được không? So, if it is not restorable, why to make a root canal retreatment? Nếu như răng không thể phục hồi được thì tất nhiên là chúng ta không có lý do gì để điều trị. Like this case here, after removing the crown, we discovered the tooth is non-restorable. Những trường hợp này sau khi tháo bỏ cái trục ra, chúng ta thấy cái tổ chức còn lại không còn đủ để phục hồi nữa. So the first question is regarding the restorability of the tooth. Như vậy, câu hỏi thứ nhất đặt ra là về khả năng phục hồi của răng. The second question we have to ask, is this tooth strategic and important or not? Câu hỏi thứ hai đặt ra là liệu cái răng này có vai trò quan trọng hay không? Like this tooth here, it is so important for the bridge. Như trường hợp này, cái răng này rất quan trọng vì nó là một cái thành phần của trụ cầu. The third question is the periodontal condition is good or it could be better or not? Câu hỏi thứ ba là về tình trạng nha chu của răng. So look here at this case. This tooth, it has a deep single pocket Như trường hợp này, cái răng có một cái túi lợi rất là sâu and it has vertical fracture. và có một cái đường gãy dọc ở chân răng. So this tooth could not be saved. Như vậy răng này sẽ không thể bảo tồn được. The fourth question is, does the patient care about a treatment or not? Câu hỏi thứ tư là bệnh nhân có quan tâm đến việc bảo tồn cái răng không? If the patient has no desire and he is not motivated to treat teeth, why to treat them? Nếu như bệnh nhân không có mong muốn, không có cái động lực để bảo tồn răng thì tại sao chúng ta phải điều trị? And the fifth question is regarding the dentist himself. Do we have enough skills, devices, instruments to treat this patient or not? Và câu hỏi cuối cùng thì liên quan đến kỹ năng của nha sĩ. Chúng ta có đủ kỹ năng, có đủ máy móc, phương tiện, vật liệu để điều trị những ca như vậy không? Like this case here, we have what we call C-shaped canal. Như trường hợp này chúng ta có một cái tình huống gọi là ống tủy chữ C. So if you feel you are not capable of treating such cases, it's better to refer them. Cho nên nếu như chúng ta cảm thấy mình không có đủ khả năng để điều trị trường hợp này thì tốt nhất là nên chuyển bệnh nhân. So today we will talk about 4 complex cases. Như vậy hôm nay chúng ta sẽ nói về 4 cái tình huống thách thức lớn nhất trong điều trị bệnh nha. And
Tomorrow, who will participate with us in this workshop, he will make hands-on how to manage those cases. Và với những ai đăng ký tham gia workshop ngày mai, chúng ta sẽ cùng thực hành để xử lý 4 trường hợp lâm sàng này. So, those cases are first, open apex. Tình huống thứ nhất là một cái lỗ chóp mở. Second, broken instrument. Tình huống thứ hai là dụng cụ gãy. Third, blocked canal. Tình huống thứ ba là ống thủy tắc. And the fourth complex case is perforation. Tình huống thứ tư là thủng sàn, thủng chóp. So we will discuss those 4 cases. Chúng ta sẽ thảo luận 4 tình huống này. So first of all, let's talk about calcified and the blocked canal. Thứ nhất là chúng ta sẽ thảo luận về ống thủy canxi hóa và ống thủy bít tắc. Regarding calcification, we have to know calcification, it's body reaction. Canxi hóa là một hiện tượng phản ứng của cơ thể. And when we talk about calcification, we should remember it's a defense mechanism of the pulp to stop the access of irritant to reach the pulp. Canxi hóa là một cái phản ứng của cơ thể, cái cơ chế cơ thể dùng để bịt kín những đường vào của cái chất kích thích và đến phân tủy. So, when calcification occurs, khi nào thì hiện tượng canxi hóa này diễn ra? we have 2 main causes of calcification. Chúng ta có 2 nguyên nhân chính gây nên hiện tượng canxi hóa. The first one, if there is irritant like caries or decay, which occurs slowly over long time. Nguyên nhân thứ nhất là những cái tác nhân kích thích là tác động lên răng trong một thời gian dài và từ từ. So here we have caries for long time. Như ở đây chúng ta có một cái lỗ sâu rất là nhiều năm. If you look to the pulp here, you have what we call calcification. Chúng ta nhìn vào cái sừng tủy tương ứng với cả vùng sâu răng thì chúng ta hiện tượng canxi hóa ở tủy vùng này. The second cause for calcification, which for 25% of traumatized anterior teeth can develop calcification after trauma. Hai là những răng cửa hàm trên thì có tới 25% những răng bị sang chấn sẽ có phản ứng canxi hóa. So if you look at this tooth here, this part becomes calcified. Nhìn vào cái răng cửa hàm trên thì cái phân tủy đấy đã bị canxi hóa. You can compare it with the neighbor tooth. Có thể so sánh với cái răng bên cạnh. But why calcification occurs? Tại sao canxi hóa lại diễn ra? To understand calcification, let me remind you with the histology of the pulp. Và để hiểu cơ chế của canxi hóa thì tôi sẽ nhắc lại các bạn những cái tính chất mô học của tủy răng. The odontoblasts are the most distinctive cells of the pulp. Nguyên bào tạo ngà, những tế bào rất đặc biệt trong tủy. Odontoblasts, they will synthesize the matrix which becomes dentin. Cái nguyên bào tạo ngà này sẽ tiết ra cái lớp chất nền và được canxi hóa trở thành ngà răng. So, if we look where are those odontoblasts in the pulp, we will notice the following. In the coronal part, the odontoblasts are numerous and large and columnar in shape. Nếu chúng ta quan sát yếu tố mô học trên tủy răng sẽ thấy ở vùng sừng tủy sẽ thấy rất nhiều những cái nguyên bào tạo ngà tập trung và có hình dạng là hình vuông, hình trụ. In the middle part, the number of odontoblasts are fewer and they are flat. 1/3 rưỡi của tủy răng thì thấy những cái nguyên bào tạo ngà này tập trung số lượng ít hơn và nó có dạng dẹt. At the apical part, the number of odontoblasts are very few. Với 1/3 chóp thì
số lượng nguyên bào tạo ngà rất là ít. And the shape of odontoblast at the apical part is irregular. Và hình dạng của nó thì không đều nhau, không đồng đều. According to this, we will understand how calcification occurs. Nhờ vào những tính chất này chúng ta sẽ hiểu được tại sao về canxi hóa diễn ra. So, because the odontoblast number at the coronal part is numerous, calcification occurs in the coronal to apical part. Vì các nguyên bào tạo ngà tập trung nhiều nhất ở vùng 1/3 tủy răng phía thân, cho nên là việc canxi hóa sẽ diễn ra từ phần thân răng xuống chóp răng. So calcification occurs from here and it will go down. Như vậy canxi hóa sẽ diễn ra từ thân răng và đi dần xuống chóp răng. The coronal part is the starting point of calcification. Phần thân răng sẽ là nơi bắt đầu quá trình canxi hóa. So this is the coronal part, it is calcified here. So the calcification is worst in the coronal third of the root, and usually it takes a form of pulp stone. Và như vậy thì canxi hóa diễn ra nhiều nhất ở 1/3 thân, 1/3 phía thân của ống tủy, và đây có cái hình dạng là những cái sỏi tủy hướng tâm. And because the odontoblast at the apex is very few, it is rare to have calcification apically. Và vì số lượng các nguyên bào tạo ngà tập trung ở 1/3 chóp răng đầu tủy rất là ít, cho nên là hiếm khi thấy trường hợp của canxi hóa diễn ra ở chóp răng. So sometimes while you are replacing file, you could not enter inside here. Đôi khi chúng ta thăm dò các file cũng không thể đi sâu vào trong ống tủy được. We might have what we call pulp stone. Bởi vì chúng ta có những cái viên sỏi tủy. And this is a form of calcification. Ở đây là một dạng canxi hóa ống tủy. So the term calcified apex does not exist. Không có tồn tại một cái chóp răng bị canxi hóa nếu như mà cái phần thân răng đã được thông suốt. If you can go through the coronal third of the canal, that means the canal could be negotiated and you can reach to the end. Nếu như chúng ta có thể đi qua được 1/3 thân của ống tủy, phần còn lại của ống tủy có thể hoàn toàn có thể thăm dò được. So look at this case here. The dentist, he tried to enter inside but he could not. Nhưng trường hợp lâm sàng này là nha sĩ đang cố gắng đến vào trong ống tủy nhưng chưa thể. If you look carefully here, this part is calcified. Nếu chúng ta nhìn kỹ vào phần trên miệng ống tủy, cái phần đấy đã canxi hóa. But here it is not. Tuy nhiên thì phần còn lại thì vẫn còn chưa bị canxi hóa. So if we can reach to this part here, the yellow one, we can open the canal. Nên nếu một khi chúng ta đã thăm dò được đến phần mũi tên màu vàng thì phần còn lại của ống tủy sẽ hoàn toàn thăm dò được. So our mission is just to remove this calcification here to reach to the end of the canal. Như vậy là nhiệm vụ của chúng ta chỉ đơn giản là đi qua được cái phần canxi hóa ở 1/2 giữa của răng, một phần còn chóp răng thì rất là dễ. Another very important thing to remember. When you find a lesion, you should find exit. Khi chúng ta nhìn thấy một cái tổn thương quanh chóp răng, chúng ta nên tìm cái đường kết thúc, đường thoát ra của cái chỉ răng. What does that mean? It means when you see a lesion here, it means the canal is not calcified. Điều đó có nghĩa là khi chúng ta nhìn thấy một cái tổn thương quanh chóp thì chúng ta sẽ biết rằng cái ống tủy không bị canxi hóa. Why? Because lesion means the microbes or toxins reach to the end of the canal, which means the canal is open. Điều đó nghĩa là khi có tổn thương thì vi khuẩn và chất độc của vi khuẩn nằm trong ống tủy sẽ thoát qua lỗ chóp, nên là cái phần. So anytime you see a lesion under the root, it means you should open the canal. Nên là khi nhìn thấy cái tổn thương quanh chóp răng, chúng ta nên mở. And the canal is impossible to be Chúng ta calcified. sẽ nên làm sạch ống tủy để ống tủy hoàn toàn có thể mở ra được. So that means we can reach to the end of the canal here. Chúng ta sẽ nghĩa là cố gắng điều trị đến tận đến kết thúc của chóp răng.
And when you reach to the end of the canal, healing will occur. Và nếu chúng ta thành công trong việc tiếp cận đến chóp răng thì sự lành thương sẽ diễn ra. So when you see such a case in your clinic and you think this tooth is calcified or not, khi chúng ta gặp trường hợp này trên lâm sàng thì các bạn sẽ nghĩ rằng ống tủy có bị canxi hóa hay không? you should remember two things. Ta nên nhớ hai điều. First, the calcification occurs coronally. So if the dentist reach here, that means this canal is not calcified. Thứ nhất là vì hiện tượng canxi hóa thường diễn ra ở phần 3 trên của ống tủy, nên nếu nha sĩ đã thể đi được đến phần rồi thì phần còn lại sẽ hoàn toàn thông suốt. If he reached here, that means the canal is rarely calcified. Tương tự như là ở chân phía xa, nếu như mà nha sĩ trước đó đã tạo hình được đến 1/3 giữa rồi thì phần còn lại sẽ là thông suốt. What about this root here? Is it calcified or not? Thế còn cái chân ở đấy thì có canxi hóa không? When you see lesion here, it means it is not calcified. Vì chúng ta nhìn thấy cái tổn thương phía bên cạnh chân, cho nên là cái ống chân So này không bị canxi we hóa. can reach to the end of the canal. Nhưng chúng ta có thể đến được tận. And once you reach to the end of the canal, that means healing will occur. Và điều đó đồng nghĩa với việc là lành thương. Another thing, is this root calcified or not? Chân răng này có bị canxi hóa không? We have lesion. Chúng ta có tổn thương lớn ở phía chóp. It means canal is not calcified Điều đó đồng nghĩa là ống tủy không bị canxi hóa. because we have lesion, Vì chúng ta có tổn thương ở phía chóp. which means we can reach to this is the canal, and you can see it's open here. Chúng ta thấy ống tủy vẫn còn thông suốt ở đây. So we can reach to the end of the canal. Chúng ta có thể tiếp So cận đến. anytime you see a lesion under a root, it means the canal is not calcified. Nên mỗi khi nhìn thấy một cái tổn thương cạnh chóp răng thì đồng nghĩa với việc ống tủy chưa bị canxi hóa. Is this calcified? No, we have lesion. Ống tủy này cũng không bị canxi hóa vì chúng ta thấy có tổn thương quanh chóp. That means you can reach to the end and fill the canal to the Chúng ta end, vẫn có thể làm sạch đến tận chóp răng và hàn ống and tủy. healing will occur. Lành thương sẽ diễn ra. If the tooth is completely calcified and there is no lesion and no symptoms, what to do? Nếu còn trường hợp những răng bị canxi hóa hoàn toàn mà không có triệu chứng lâm sàng cũng như triệu chứng trên phim X quang, Sometimes you have to take what we call computed CT scan tomography. và đôi khi chúng ta sẽ cần phải xác nhận bằng cái phim CT/CT. This will confirm if the calcification is complete or not. Và cái phim này thì sẽ xác nhận cái việc là canxi hóa có diễn ra hoàn toàn hay không. So look at this case here. Is this calcified or not? Những trường hợp này liệu có canxi hóa hoàn toàn hay không? If in the CPCT it's completely calcified and no lesion, just I will make internally bleaching. Nếu như trường hợp này phim CPCT đã xác nhận là ống tủy canxi hóa và không có triệu chứng lâm sàng thì tôi sẽ chỉ cần đặt tẩy trắng trong lòng ống tủy. So this patient, he came he was unhappy with the color of the tooth. Bệnh nhân đến với lý do chỉ vì là không hài lòng với màu sắc của răng. I took cone beam, and this is the result of cone beam. Tôi sẽ cho chụp phim cone beam và đây là kết quả. The cone beam showed me it is completely calcified. Phim cone beam cho tôi thấy là ống tủy bị canxi You hóa can see hoàn here, toàn. and we have no lesion here, Chúng ta không có tổn thương ở quanh chóp. which means I will not go and try to make root canal. Tôi sẽ không cố gắng điều trị tủy trong trường hợp này. Just I will place a bleaching material inside and change the color. So look here, it's completely calcified. Và tôi chỉ cần là đặt thuốc tẩy trắng trong răng. You can see here we have no canal. So don't try to do root canal here because we have no lesion, no symptom, just to change the color with internal bleaching. Như vậy là chúng ta không cần phải điều trị tủy vì đây không có triệu chứng lâm sàng của X quang, chỉ cần thay đổi màu sắc. So if we have calcification at the coronal part and we want to manage this case, what to do? Như vậy nếu chúng ta gặp những trường hợp ống tủy canxi hóa mà chúng ta cần điều trị, chúng ta sẽ làm như thế nào?
it is shame to extract a perfectly functional tooth because we could not manage calcified roots. Theo tôi là nó sẽ là một điều đáng xấu hổ nếu như chúng ta nhổ cái răng với chức năng hoàn hảo và vẫn có thể phục hồi được cái tổ chức răng nếu chỉ vì chúng ta không xử trí được cái trường hợp ống thủy canxi hóa. Finding canals need patience and determination. Để tìm ra được các ống tủy thì sẽ cần rất nhiều sự kiên nhẫn và quyết tâm. Cone beam, it will help us to find degree of calcification. Thì cone beam thì sẽ giúp chúng ta có thông tin về mức độ canxi hóa của ống tủy. So look here. Is this tooth calcified completely or not? Trong trường hợp này ống tủy có canxi hóa hoàn toàn hay không? We will take cone beam to see if those roots are completely calcified or not. Chúng ta sẽ chụp phim CBCT. Cone beam told me, if you look here, we have one canal buccally, one canal lingually. They are open, they are not calcified. Khi cone beam cho tôi thấy rằng răng này có một ống tủy phía ngoài, một ống tủy phía trong và ống tủy vẫn còn mở, không hề bị canxi hóa. When we see them in the cone beam, we know we can open them. Khi tôi nhìn thấy điều này, tôi biết rằng tôi có thể điều trị được. So now we don't have any chance to leave them because we know they are not calcified. What about this? Is this root calcified or not? Trường hợp này, các chân răng có bị canxi hóa hay không? So let's take cone beam. Cone beam will show me we are dealing with 4 canals. Mesiobuccal, MP2, distobuccal, and palatal canal. And all those canals are open. That means they are not calcified. So, khi cone beam cho tôi thấy rằng răng này có 4 ống tủy, gần ngoài, gần trong, phía xa và phía trong. Và những ống tủy này thì đều mở, không bị and we can know where is the second mesiobuccal canal by taking the measures with the cone beam. It is 3.5 millimeter away from the mesiobuccal one. Tôi có thể đo được vị trí ống tủy gần ngoài thứ hai, cách ống tủy gần ngoài thứ nhất 3,5 mm. So now we know all measurements before starting. Chúng ta có tất cả thông số trước khi bắt đầu. So we will go to the tooth and we will find where are those canals. So we should find the MP2 here, 3.5 millimeter. Những cái thông số đã cho chúng ta So this is gần ngoài thứ hai. And those are the 4 canals. Another important advice while you are dealing with calcified canal is stay away from white dentine because you might have perforation. Một lời khuyên nữa trong trường hợp chúng ta phải xử trí những răng canxi hóa đó là tránh khỏi những vùng ngà có màu trắng, bởi vì chúng ta sớm có thể gặp những cái thủng sàn. So if you are searching for canals, don't search the canal here. It's white dentine. Where to search? I will search here. It's dark dentine. Như trường hợp này, nếu chúng ta đang tìm một cái miệng ống tủy, chúng ta sẽ phải tránh xa những vùng ngà có mũi tên màu đỏ. Chúng ta sẽ tìm những vùng ngà có màu tối. So we will follow dark lines, not white lines. Chúng ta sẽ đi theo những cái đường màu tối, không phải đường màu sáng. So this is the line where we have to search with ultrasonic tip. Đây là vùng tôi sẽ tìm miệng ống tủy với dụng cụ siêu âm. And yes, we have here the canal. Another thing, this dentist, he was trying to find the canal, so he drilled a lot here. Những trường hợp này là nha sĩ đang cố gắng tìm kiếm ống tủy, cho nên là nha sĩ đã khoan mở rất là nhiều chân răng. I advise you either to have loops or any sort of magnification. Tôi khuyên các bạn là nên có cái thiết bị ít nhất là kính lúp hoặc là các thiết bị phóng đại. So if you look carefully here, this is white line. Don't think there is any canal here. Những trường hợp này chúng ta thấy khoảng sáng với lại vùng mà không hề có ống tủy. If you look carefully here, this is dark line. I will search here. Nếu mà nhìn kỹ cái vùng tối, tôi sẽ
can thiệp tìm ống tủy cái vùng tối như thế. This is the mesiobuccal canal. Đây là ống tủy phía bên ngoài. And we can use the key file number 10 to enter inside. Chúng ta sẽ thăm dò bằng file K số 10. And this is the second, the MB canal. Đây là ống tủy bên ngoài. Look here, when you are making root canal for upper molars, you should remember more than 90% of upper molars had 4 canals. Khi điều trị những răng hàm lớn hàm trên thì chúng ta nên nhớ là So 90% các răng hàm lớn hàm trên có ống tủy bên ngoài thứ hai, 4 ống tủy. When you have a patient who has this root canal treatment and he tells you I have pain, Khi nhìn trường hợp này của bệnh nhân đã được điều trị và bệnh nhân vẫn than phiền là có cơn đau, you should think about missed MB2. chúng ta nên nghĩ đến việc là còn sót một ống tủy bên ngoài thứ hai. And it is always there. Và nó sẽ luôn ở đấy. Always. Luôn luôn ở đấy. So, if you look here, Nếu chúng ta tìm kiếm ở vùng này, usually the MB2 is between the mesiobuccal and the palatal. ống tủy gần ngoài thứ hai sẽ nằm khoảng giữa ống tủy gần ngoài thứ nhất và ống tủy ở phía khẩu cái. If you take Sharpie probe and walk between these two canals, you will find it. Nếu như chúng ta dùng một cái thám châm sắc mà tìm kiếm giữa cái khoảng đấy, chúng ta tìm thấy And ống tủy gần ngoài thứ this hai. is the MB2. Đây là ống tủy gần ngoài thứ hai. And it's very important because a lot of time it is separate. Việc này rất quan trọng trong việc tìm ống tủy gần ngoài thứ hai, bởi vì thông thường là nó sẽ nằm tách rời với ống tủy gần ngoài thứ nhất. So tomorrow when you go to your clinic to treat upper molars, remember MB2. Vì vậy khi chúng ta làm việc trên sàn, chúng ta nên nhớ là sẽ luôn cố gắng tìm kiếm ống tủy gần ngoài thứ hai trên răng hàm lớn nằm trên. Look at this case here. Is this tooth calcified or not? Trường hợp này là chân răng có canxi hóa hay không? If you want to know, just take comb beam. It is not calcified, it's open. Nếu muốn biết, chúng ta sẽ chụp phim CT/CB. And because it is open, you can open the tooth, clean it, and this is the canal. Bởi vì nó mở nên chúng ta có thể thăm dò, làm sạch và hàn kín ống tủy. So we have, once any calcified canals are identified, we have to know how to negotiate it. Và khi chúng ta đã xác định được ống tủy bị canxi hóa, chúng ta cần phải có dụng cụ để có thể thăm dò được. First, please don't use bears to open calcified canals. Thứ nhất là đừng dùng các mũi khoan để định vị những ống tủy bị canxi hóa. Our colleague here, he tried to open calcified canals with bears. Trường hợp này, nha sĩ đã cố gắng tìm các ống tủy canxi hóa bằng mũi khoan. He ended with this. Kết thúc với trường hợp như thế này. Another one, he tried to open calcified canals with bears. Trường hợp khác, nha sĩ cũng dùng mũi khoan. Those are the original canals and those are his canals. Những mũi tên đang chỉ ống tủy và nguyên thủy của răng và những vùng lớn kia là lỗi của nha sĩ đã gây ra. Look here, this dentist, he broke a file inside. He tried to open the canal and remove file with bears. Trường hợp này là nha sĩ có một cái dụng cụ gãy trong răng và đang cố gắng lấy dụng cụ gãy ra bằng mũi khoan. He ended with this. Đến cái trường hợp như thế này. So don't use bears to search for calcified canals. Vì vậy là đừng dùng mũi khoan để tìm kiếm ống tủy. How to search for calcified canals? First, we use Sharpie probe. Để tìm kiếm các ống tủy, thứ nhất chúng ta sẽ dùng những cái thám châm đầu nhọn. If we don't find canals with Sharpie probe, we will go to ultrasonic scaler. Nếu dùng thám châm đầu nhọn vẫn không tìm thấy, chúng ta dùng các dụng cụ siêu âm. The scaler you use for cleaning teeth, you can use it to search canals. Những ống tủy mà nếu chúng ta không tìm thấy bằng các thám châm đầu nhọn, chúng ta sẽ dùng chính những cái đầu siêu âm để lấy cao răng với những đầu nhọn. So look here. Here I want to search for the mesiobuccal 2 canal. Như trường hợp này tôi muốn tìm ống gần ngoài thứ hai. So I will always start with the main canals, palatal, distal, mesial. Vậy tôi sẽ luôn bắt đầu với điều trị những ống tủy chính, với ống tủy gần ngoài thứ nhất, ống tủy phía xa, ống tủy phía hàm ếch. Then I will take ultrasonic scaler Sau đó tôi sẽ dùng các đầu siêu âm.
and walk between the mesiobuccal and the palatal canal. Và tìm kiếm trong khoảng giữa ống tủy gần ngoài thứ nhất và ống tủy phía chân hàm ếch. You can see here. This is the scalar, this is palatal canal, and this is the mesiobuccal. Tôi làm việc với dụng cụ siêu âm. Then I will use the K fine number 10 to negotiate this canal. Tôi đã dùng phay K số 10 để thăm dò ống tủy. So always use ultrasonic scalar. Luôn luôn sử dụng các dụng cụ siêu âm thay vì cực khoan. And this ultrasonic will help us to find the canal, then you can enlarge the canal. Dụng cụ siêu âm giúp chúng ta tìm thấy ống tủy và làm rộng ống tủy. And it's very important to search for the MB2. So this is the MB2 canal. Đây là ống tủy gần ngoài thứ hai. And we can continue cleaning, shaping, and filling. Chúng ta tiếp tục quy trình làm sạch tạo hình và hàn kín. Sometimes we find dense dentine in the pulpit chamber. So how to remove this dense dentine? Đôi khi chúng ta thấy có lớp ngà răng ở phía trong ống tủy. We will use ultrasonic scalar. Chúng ta cũng sẽ dùng các dụng cụ siêu âm. So here we have calcified canals here. Đây chúng ta có ống tủy canxi hóa. I will take ultrasonic scalar. Just walk between those two canals. You can see this is calcified. This is the calcified dentine. Đây là Or sclerotic dentine. We don't use pairs. We use ultrasonic scalar. Now we can find the MB2 here. Giờ tôi có thể nhìn thấy ống tủy gần ngoài thứ hai. This is the MB2. And you can see we clean, shape, and we should not miss it. Chúng ta tiếp tục quy trình làm sạch tạo hình và hàn kín. We have sclerotic dentine here. Chúng ta có ngà sơ hóa. We use ultrasonic tape Dùng các đầu siêu âm to remove it. This is MB2. loại bỏ nó và tìm thấy ống tủy gần ngoài thứ hai. And this is the MB2. You can see here we use ultrasonic scalar, the regular scalar, Tôi dùng những cái đầu lấy cao răng thông thường to remove sclerotic dentine. để lấy cái phần ngà sơ hóa. Look carefully here. This is the sclerotic dentine. Đây là khối ngà sơ hóa được lấy ra. So now we can clean, shape, and fill all canals. Và tiếp tục tạo hình làm sạch. Sometimes we can use ultrasonic special tips. Like here we have calcified canal. Đôi khi chúng ta có thể dùng các dụng cụ siêu âm chuyên biệt hơn. We know where are they. So we will use ultrasonic tip to enter inside the canal. Chúng ta dùng cái dụng siêu âm này trong ống tủy. Siêu âm này thì có lớp mạ kim cương. Then we enlarge the canal and để làm rộng đến một lỗ we fill it. miệng ống tủy và làm sạch nó. I advise you to take X-rays frequently to know where you are going. Tôi khuyên các bạn nên sử dụng X-quang thường xuyên để biết là chúng ta đang tìm kiếm ở vùng nào. So here we have calcified canal, Nếu trường hợp này chúng ta có ống but tủy we have lesion here. và có một cái tổn That thương bên trong, means we should open the canal. nghĩa là chúng ta nên làm sạch ống tủy. So I will enter inside. Tôi sẽ thăm dò phía trong. I'm going in false direction. Và tôi đang đi sai đường. So I will remove this and go in right direction. Sau đó tôi sẽ lấy dụng cụ ra và tìm lại đường đúng. So now we are in the right direction. Then we will continue cleaning, shaping. Khi tìm được đúng đường, And tiếp tục quy filling. trình làm sạch tạo hình. So always take several X-rays to know you are in the right way. Như vậy cố gắng chụp phim X-quang trong quá trình tìm kiếm ống tủy canxi hóa. We talked about calcification. Let's talk about canal blockage. Chúng ta đã nhắc đến những trường hợp ống tủy canxi hóa, bây giờ sẽ nói đến trường hợp ống tủy bị tắc. And we said the calcification is body reaction, Chúng ta biết rằng hiện tượng canxi hóa là một phản ứng của cơ thể. while canal blockage is dentist action. Trong khi đó thì hiện tượng bị kẹt, bị tắc trong ống tủy thường do lỗi của nha sĩ. So when you see such a filling here, this is not calcification. Nhưng chúng ta nhìn thấy những trường hợp như thế này, đây không phải là canxi hóa. We could not say this apex is calcified Chúng ta không thể nói đây là chân răng đã bị canxi hóa. because here the dentist reached to the middle of the canal and we have lesion. Và chúng ta thấy được nha sĩ đã đến được 1/2 giữa 1/3 That chân răng means- và có tổn thương. The canal is open. Có nghĩa là chân răng vẫn đang được mở, lỗ chóp vẫn đang mở. So
If we prepare canal short, it will make tissues accumulate at the apical part. Nếu như chúng ta làm việc không hết chiều dài thì sẽ có sự tích tụ các mô và ở phần ba chóp của răng. Because of this, I told you we have to reach 0, 0 in the apex locator. Vì thế tôi khuyên các bạn là phải khi làm việc thì nên đến Because if we stop here, số 00 trên máy định vị chóp. if we prepare the canal short, this will cause accumulation of debris and the blockage. Nếu chúng ta dừng ở đoạn lưng chừng như thế này thì gây nên sự tích tụ các mô vi khuẩn ở vùng chóp răng. And blockage will prevent access of instrument and irrigant to reach to the apical part. Và nó sẽ ngăn cản việc thâm nhập của dụng cụ và dung dịch bơm rửa về phần 1/3 chóp. So if a blockage occurs, what will happen? Our instrument will stop here. Như vậy là nếu trường hợp gặp ống tủy bị kẹt, chúng ta sẽ xử lý như thế nào? So this part will be filled with microbes and bacteria. Phần này nó sẽ bị lấp đầy bởi vi khuẩn và mảnh vụn của mô. And failure will occur. Gây nên cái Remember, thất bại trong điều trị. if 1 millimeter is short inside the canal, this will increase failure 14%. Nếu chúng ta đi làm việc thiếu 1 mm trong chiều dài làm việc thì sẽ tăng cái tỷ lệ thất bại lên 14%. So when we stop here, this means we have this failure. Nhưng nếu việc tạo hình ống tủy chỉ dừng lại đấy thì chúng ta đã có cái tổn thương, cái thất bại trong điều trị. We should always reach to the end of the canal. Chúng ta luôn luôn làm việc đến hết chiều dài của chiều And dài. when we reach to the end of the canal, this lesion will disappear. Khi đạt được điều đó thì lành thương sẽ diễn ra. So, if the canal is blocked and you push more with your files, Nếu như ống tủy bị kẹt, chúng ta cố gắng đẩy file quá sâu. instead of going to the canal, you will create what we call ledge. Thay vì là file đi theo hình dạng ống tủy thì nó sẽ tạo nên một cái khớp. And if you push, this is called ledge. This is ledge. Đây là những cái khớp tạo ra. If you push more, what will happen? We will have what we call perforation. Nếu chúng ta tiếp tục tác dụng lực quá mạnh sẽ tạo nên những điểm thủng. So blockage will lead to ledge, ledge will lead to perforation. Như vậy thì kẹt sẽ gây nên khớp, mà nếu tiếp tục thì khớp sẽ tạo nên điểm thủng. Like what happened here. This dentist, he could not follow. He made ledge here. He pushed more and he made perforation. Như trường hợp này, nha sĩ đã tạo nên một cái điểm khớp và tiếp tục đi theo đường khớp đấy sẽ tạo nên cái điểm thủng. So how to manage blockage? Làm sao để xử trí những trường hợp ống tủy bị tắc? So before starting, now all of you knows this is not calcified apex. This is not calcified apex. Trước khi bắt đầu thì chúng ta đều thống nhất rằng đây trường hợp này không phải là ống tủy bị canxi hóa. To manage blockage, we should first remove getaperca. Để xử trí những trường hợp bị tắc, trước tiên chúng ta sẽ phải lấy bỏ gutta perca. So how to remove getaperca? We need two things to remove all getaperca. Chúng ta cần hai thứ để có thể lấy gutta perca. We need chloroform, Thứ nhất là chúng ta cần dung môi chloroform, which will dissolve getaperca. nó sẽ làm hòa tan gutta perca. We need instrument, particularly mechanical instrument, like rotary nickel Cần titanium các dụng valves. cụ cơ học để lấy bỏ gutta. So, first of all, I will use irrigating syringe, place the chloroform inside, and few drops over getaperca. Trước tiên là tôi sẽ dùng cái xi lanh và bơm một vài giọt chloroform lên trên gutta perca. So first, this is getaperca. I will place chloroform. Đây là gutta perca và tôi sẽ bơm vài giọt chloroform. Few drops. Chỉ cần vài giọt thôi. Then we will wait a few seconds. Tôi sẽ đợi vài giây. Then we will use rotary nickel titanium files to remove getaperca.
Chúng ta sẽ dùng các hệ thống châm xoay như titan để lấy bỏ gutta. You can use two shape file, you can use one care file, you can use hero files. Those are excellent files from Micromania. Chúng ta có thể sử dụng TS1, TS2, one curve. Then when you remove Getaberka, I will use the manual files to reach to the end of the canal. Trong quá trình lấy bỏ gutta thì khi đến vùng 1/3 chóp tôi sẽ dùng phanh tay để lấy bỏ gutta. So I will use K file number 10 to reach to the end of the canal. Tôi sẽ dùng phanh tay K file số 10 để đến hết chóp răng. So let's remove Getaberka here. We will place first chloroform. Để lấy gutta đây, thứ nhất chúng ta nhỏ vài giọt chloroform. Then this is one flare file. Đây là one flare. We will enter inside, remove Getaberka. Then we will reapply chloroform again. Tiếp tục bơm chloroform. This is the Getaberka. I will use K file from Micromania to reach to the end of the canal. Tôi lại tiếp tục dùng phanh K số 10 để đến Watch winding, push put. động tác lên dây cót. Then I will irrigate and use chloroform again till I reach to the end of the canal. Tôi sẽ liên tục bơm rửa và Then I will use one care. chóp răng. This is one care here. Sau đó dùng one curve. Then I will irrigate with sodium hypochlorite. Hypochlorite. This is the patents with the K file number 10. Tiếp tục dùng phanh tay K số 10. Then I will continue cleaning and shaping the canal. You can see here the remnants of Getaberka, it will be Phần removed. gutta mảnh vụn đã được lấy ra trong quá trình dùng phanh máy. Then irrigate. Now the canal is empty from the Getaberka. Giờ thì ống thủy đã sạch, không còn gutta pica. So remember two things. I need the solvent and I need the rotary nickel titanium files. Now we can check with the Như vậy là tôi cần hai dụng cụ, một là dung môi và thứ hai là các dụng cụ cơ học. What if we remove Getaberka but the canal is still blocked? Trường hợp là nếu chúng ta đã lấy bỏ gutta mà ống thủy vẫn bị tắc thì sao? Now we have to deal with this. There is no magical material to open blocked canal. Và không có một cái vật liệu thần kỳ nào có thể đột nhiên là mở cái ống thủy bị tắc ra. Using EDTA to open blocked canal, there is no proof that the EDTA will remove canal obstruction. Không có bằng chứng nào chứng minh cho việc EDTA có thể loại bỏ những cái cản trở trong những ống thủy tắc. Some dentists they place EDTA between two visits to open blocked canals. Một vài nha sĩ đã cố gắng sử dụng EDTA đặt giữa hai lần hẹn để có thể mở những ống thủy tắc. And using EDTA for this purpose is contraindicated. Sử dụng EDTA trong cái trường hợp như vậy là bị chống chỉ định. Because EDTA is decalcifying agent, it will make walls more brittle. Như vậy EDTA cũng sẽ tác dụng lên các thành ống tủy và làm cho ống tủy bị giòn hơn. It will limit the ability of instrument to be guided inside. Như thế hạn chế được cái khả năng mà ống tủy định hướng cái dụng cụ làm việc. So EDTA is not used to open a blocked canal. Như vậy EDTA không phải sử dụng để mở ống tủy bị kẹt. It has one function, just to remove the smear layer. EDTA chỉ có một tác dụng duy nhất là loại bỏ bột ngà. So how to open a blocked canal? Vậy thì làm thế nào để mở ống tủy bị tắc? We need irrigation, sodium hypochlorite. Chúng ta sẽ cần bơm rửa sodium hypochlorite. We need K file number 10 pre-cared. Chúng ta cần phanh K số 10 đã được uốn ở đầu. We need to be patient. Chúng ta cần kiên nhẫn. And let's know the technique. Và kỹ thuật. So first of all, when we remove Getaberka, I have to use sodium hypochlorite and irrigate the canal. Sau khi mà lấy bỏ gutta pica thì tôi sẽ cần bơm rửa bằng sodium hypochlorite. And this sodium hypochlorite will dissolve pulp tissues and it will facilitate the movement of the file. Và sodium hypochlorite sẽ hòa tan tất cả những mô tủy và giúp tôi dễ dàng tiếp cận ống tủy hơn. So first start with irrigation. Bắt đầu với việc bơm rửa. Next,
Next, I will take K file number 10 and I will pre-bend the K file number 10 or pre-curve K file number 10. Sau đó thì tôi sẽ dùng phay K số 10 4 cong 12 mm ở đầu. So pre-curve K file number 10. The best file to use for opening a blocked canal is this file. It is called prime file. Cái file hữu hiệu nhất để sử dụng trong cái trường hợp ống tủy bị tắc là thì những cái file này phay K. This prime file is from Micromega. It's very helpful to break the blockage. File này ở Micromega là prime file và Denseply có file là C. In case of Denseply, they have like this file. It's called C+ files. C+. Those files are more rigid than stainless steel K file. File này thì cứng hơn những file thép thông thường. And they maintain their pre-curved tip better. Và nó sẽ bảo tồn cái hình dạng cong của đầu tốt hơn. So when you have a blocked canal and it's difficult to open, use this file. Trong trường hợp chúng ta có những tủy bị tắc thì những file này sẽ hữu hiệu trong việc. It's called prime file. Mình gọi là prime file Micromega. Usually I don't use this file for regular cases. I use it for difficult blocked canals. Thông thường tôi không dùng file này cho những trường hợp hàng ngày, tôi dùng file này cho trường hợp ống tủy bị tắc. The movement of this file is watch winding, push pull. Động tác sử dụng cho file này là lên cái con đồng hồ tới lui và lên xuống. If you rotate this file inside the canal, it will be broken. Nếu như chúng ta dùng động tác xoay tròn file này cho ống tủy, nó sẽ bị gãy. So what I'm going to do, I will insert and watch wind K file in a watch winding motion. Nhưng tôi sẽ đưa file vào trong ống tủy và dùng động tác lên dưới con đồng hồ. Once I reach to the end of the canal, I will take working length and continue preparation. Khi tôi đạt đến hết chiều dài làm việc, tôi sẽ dùng máy định vị chóp xác định chiều dài làm việc. So I will go for push-pull movement. Tôi sẽ dùng động tác lên xuống. Then I will use the rotary file to shape 4% and 6%. Sau đó thì dùng các file máy 4%, 6% để tạo hình. So look here, we have a blockage at the apical part. Ví dụ trường hợp này ta có một cái điểm. So how to manage? I will start first with irrigation. Tôi sẽ bắt đầu với việc bơm rửa. So irrigate well with sodium hypochlorite. Hypochlorite. Then I will take K file, prime file and pre-curve it. Dùng K file, prime file bẻ cong ở đầu. Then watch winding. Động tác lên dưới con đồng hồ. Push pull till I reach to the end of the canal. Cho tới khi đến hết chiều dài của chóp. How to know we reach? We attach to the apex locator. Làm sao để biết được? Chúng ta sẽ nối nó với cả máy định vị chóp. When it gives me 00, that means I'm at the end of the canal. Khi đạt đến số 00 trên máy định vị chóp. So I will irrigate and continue shaping with two shape or one curve file. Bơm rửa và tiếp tục tạo hình với two shape hoặc là one curve. In case of we have ledge, Trường hợp chúng ta có khớp, what we do the same technique. thì chúng ta làm cũng là kỹ thuật tương tự. I will pre-curve the K file number 10. Bẻ This cong is the phay ledge K số here. 10. Đây là vùng có khớp. So watch winding, sometimes we could not enter. I will remove and watch winding. Now we reach to the end of the canal. Đôi khi chúng ta không thể thành công ngay trong một lần đầu tiên, chúng ta phải So when thử lại nhiều lần. we will attach it with the apex locator. Khi này tôi đã đi hết chiều dài, tôi sẽ đo vào máy định vị chóp. And this is the movement of the file, short strokes. Đây là động tác dùng cái file để những động tác lên xuống rất là ngắn. In and out. Lên và xuống. Because if you remove the file, it is difficult to reinsert it Vì again. nếu chúng ta lấy hẳn file ra ngoài rất là khó để đi vào qua cái điểm khớp. I will irrigate frequently to remove any debris. Tôi sẽ bơm rửa thường xuyên để loại bỏ tất cả các mảnh vụn. So irrigate with good amount of sodium hypochlorite. This is the ledge here. Hypochlorite nhiều. Then I will use manual files, K file 15, 20 and 25.
tiếp tục sử dụng các phay ca số 15, 20, 25 để mở rộng. So all of them should be pre-curved. Tất cả những phay này thì đều được uốn cong. The movement is in and out, in and out. Động tác sẽ là lên xuống. When it becomes super loose, I will irrigate and go for 20. Khi cảm giác phay đã lỏng trong ống tủy, tôi sẽ bơm rửa. This is the 20. Phay ca số 20. Watch winding, then in and out, in and Ta lên out. trên các đồng hồ và lên xuống. Like this here. When we reach, I will go in and out for several times. Như trường hợp này, khi đã đến chóp răng, tôi sẽ dùng một tăng lên xuống để mở rộng. We have ledge here. Trường hợp này có khớp. I will take file number 10, pre-curve it, and Tôi sẽ dùng phay ca số 10 bẻ cong vượt qua điểm khớp. we continue. So let's back to this case here. How we will do this? Như trường hợp này, I will take the pre-curved K file number 10 tôi dùng ca phay số 10 bẻ and cong. I will enter inside. Sometimes you need 10 minutes, sometimes 20 minutes, sometimes more than this. Đôi khi chúng ta cần 10 phút, 20 phút hoặc nhiều hơn nữa để vượt qua điểm khớp. Then I reach to the end of the canal, Cho tới khi đạt đến chóp so răng, don't move the file. chúng ta sẽ không lấy phay ra khỏi ống tủy bây giờ. Stay inside. Để phay nằm nguyên trong ống tủy. Then in out, 10, 15, 20, 25. Dùng động tác lên xuống từ phay ca số 10, 15 đến 20. Then this is the obturation, and here the perforation we can see sealer here. Đây là kết quả sau điều trị, chúng ta thấy cái phần bị thủng đã được hàn bởi sealer. Let's see this case after 6 months. Theo dõi sau 6 tháng, We have good healing. lành thương tốt. The secret of management of blocked canal is this: be patient, take your time. Bí mật trong việc xử trí các ống tủy bị tắc đấy là kiên nhẫn, thư giãn và dành nhiều thời gian. Because if you are in hurry, you will make another mistake. Nếu như chúng ta vội vàng, chúng ta sẽ tiếp tục phạm sai lầm khác. So let's see this case here. The patient, he went to a dentist. He broke a file here. Nha sĩ đã làm gãy một phay trong răng. Then he went to another canal. Và bác sĩ đi sang ống tủy khác. He removed the getaperca, Lấy bỏ bút tapica. but he forgot to pre-curve the file. Tuy nhiên thì được quên không bẻ cong phay trước khi thăm dò. He made perforation here. Tạo nên một cái điểm thủng chóp. So how to find this canal here? Làm thế nào để tìm lại cái ống tủy? We have to pre-curve the file Chúng ta sẽ uốn cong phay and trying to insert it inside. và cố gắng đưa phay đi qua điểm thủng. I spent 40 minutes Tôi đã mất 45 phút with more than 15 K file number 10 với khoảng hơn 15 phay ca số 10 to reach to this here. để đạt được. When we reach here, don't go out, just in, out, in, out, in, Khi out, đến in, được out. trong răng thì không lấy phay ra và chúng ta tiếp tục động tác lên xuống. Then 15, then Sau 20, đó là tiếp tục phay số 15, phay số 20, then 25. phay số 25. I will not use rotary file here. Tôi sẽ không I will châm use xoay. rotary from here to up. Tôi sẽ dùng châm xoay để đặt thẳng ống tủy. Then this is the master cone, and this is the case Nó đã thử here. cái côn chính và hàm. And remember, I told you we will focus on one canal at a time. Nhớ đến buổi sáng tôi đã nhắc các bạn chúng ta sẽ tập trung vào một ống tủy. So I finished this route here, Sau khi tôi đã hoàn thiện điều trị ống tủy đấy, cotton pellet temporary filling, and I gave him another đặt appointment. liềm bông và hàn tạm, cho đó tôi sẽ hẹn bệnh nhân buổi khác để xử trí ống tủy còn lại. Then the second appointment he came back, Đến buổi hẹn thứ hai, and we made the mesial route, chúng ta sẽ điều trị chân phía gần. and this is the obturation. Đây là hoàn thiện. So let's see this case after 6 months. Bệnh nhân theo dõi sau 6 tháng, Sorry, 1 year. 1 năm. We can see healing here. Let's see this patient Quan sát sự after lành thương. another 1 year. We have excellent Thêm 1 healing. năm nữa chúng ta thấy lành thương rất là tốt. So this is the way we are managing the blocked canal. To manage a blocked canal, you need good irrigation. Đây là những cách chúng ta xử trí ống tủy bị tắc. Chúng ta cần bơm rửa tốt. You need pre-curved K file number 10. Chúng ta cần những phay ca số 10 được uốn cong ở đầu. Then you have to take your time. Chúng ta cần dành nhiều thời gian. What if I could not reach to the end?
Nếu như tôi không thể tiếp cận đến tận vùng chóp răng thì sao? Sometimes we spend a lot of time, but we could not reach to the end. Đôi khi chúng ta mặc dù đã dành rất nhiều thời gian nhưng ta vẫn không thể tiếp cận đến tận chóp răng. So if you could not do the other canals as best as you can, Vậy chúng ta sẽ xử trí những ống thủy còn lại tốt nhất chúng ta có thể. stop where you reached and fill the canal and keep it under observation. Dừng lại ở nơi chúng ta có thể tiếp cận được, hàn kín nó và theo dõi nó trong thời gian. Sometimes you might be lucky to have a success. Đôi khi các bạn sẽ có những lành thương nhờ vào may mắn. So let's see this case here. Những trường hợp này. This case here, I did my best, but I could reach to the full working length distal canal. Trường hợp này tôi đã có thể tiếp cận được hết chiều dài của chân phía xa, The mesiolingual to the end, chân phía gần trong, but the mesiobuccal I could not. nhưng phía gần ngoài tôi không thể. And when I say I could not, I will give it two chances. Khi tôi không thể tiếp cận được, tôi sẽ cho nó hai cơ hội In two separate visits. trong hai buổi hẹn khác nhau. Not after 5 minutes or 10 minutes I say I give up. I will give it at least 30 minutes. Không phải sau 5-10 phút mà tôi đã bỏ cuộc, tôi đã bỏ cuộc sau 30 phút. So first visit after 30 minutes I could not. I will place irrigation and temporary filling. Như vậy sau lần hẹn đầu tiên, sau 30 phút cố gắng thì tôi vẫn không tiếp cận được, tôi sẽ hẹn bệnh nhân ra lần thứ hai. And in the next visit I did my best but I could not. Sau đến lần thứ hai tôi cố gắng hết sức không thể. So I stopped here. Thì tôi sẽ dừng ở đó. And you can notice here, part of the sealer went inside here. Chúng ta có thể quan sát một phần sealer đã tràn vào ống thủy. I told the patient, if anything happens in the future, Tôi dặn bệnh nhân rằng nếu trong tương lai có bất kỳ vấn đề gì xảy ra, we will go for apical surgery. chúng ta sẽ thực hiện phẫu thuật cắt chóp. Sometimes you are so lucky Đôi khi chúng ta gặp may mắn, to have healing. nói lành thương. Sometimes. Look at this case here. Những The trường hợp này, third difficult cases, it's called broken instrument. trường hợp tình huống lâm sàng thứ ba gặp khó khăn đó là những trường hợp dụng cụ gãy. Nowadays we don't say broken instruments. Hiện nay chúng ta không gọi là dụng cụ gãy nữa, We say separated instrument. chúng ta gọi là dụng cụ bị ngắt rời, chia cắt. It's the same thing, but when you tell the patient I broke a needle inside, Mặc dù thì nó vẫn là cùng một sự việc, nhưng khi tôi nói với bệnh nhân là tôi làm gãy dụng cụ ở bên trong, we tell him we separated a sterile instrument inside. We tell the patient we separated a sterile instrument inside. thì tôi sẽ nói với bệnh nhân là tôi đã làm dụng cụ bị chia cắt, bị rời ra trong ống thủy. This is better for the patient. Nó tốt hơn cho bệnh nhân tiếp nhận cái vấn đề này. Anyway, and when we talk about separated instruments, anything might be separated inside. Khi chúng ta nói đến dụng cụ bị chia cắt thì có thể bất kỳ dụng cụ gì. This is Gates-Glidden. Đây là mũi Gates Glidden, This is file. đây là một cái file, This is lentillospiral. có thể là lentulo. Anything might be broken inside. So, the problem of broken instrument is very similar to blockage. Cái vấn đề liên quan đến dụng cụ gãy sẽ tương đồng với những gì liên quan đến tạo nên khớp. Because when we have a broken instrument, this broken instrument will prevent us to reach to the end of the canal. Vì những dụng cụ gãy này sẽ ngăn cản chúng ta tiếp cận đến tận vùng chóp của ống thủy. And we could not disinfect or clean the canal to the full working length. Chúng ta sẽ không thể làm sạch đến tận chóp răng. So when we separate instrument here, Ví dụ dụng cụ gãy trong ống thủy, our irrigation and our files will reach here. dung dịch, bơm rửa và các dụng cụ cơ học chỉ có thể tiếp cận ở phía trên. That means microbes here will make honeymoon. Nghĩa là những cái vi khuẩn ở trong ống thủy dưới dụng cụ gãy sẽ tiếp tục phát triển, sinh sôi. They will increase, cause infection, Sẽ gây nên cái viêm nhiễm and we can see this here. như trong trường hợp này. So the problem is not with the broken instrument,
It is because we could not reach to the end. Bản chất của vấn đề không phải là dụng cụ gãy, mà bản chất vấn đề là chúng ta không thể làm sạch được toàn bộ chiều dài. So because of this, our goal is to reach to the end of the canal. Vì vậy, mục tiêu của chúng ta là tiếp cận đến vùng chóp răng. Either by removing the broken instrument, bằng cách có thể là lấy bỏ dụng cụ gãy ra khỏi ống tủy, or by bypassing it. hoặc là bằng cách lách qua dụng cụ gãy. So the treatment can be successful by removing or bypassing. Như vậy là điều trị có thể được thực hiện thành công bằng cách lấy dụng cụ gãy hoặc là lách qua dụng cụ. According to this gentleman, he said the highest fracture incidence of a breakage is with the large diameter files. Theo tác giả này thì tỷ lệ gặp dụng cụ gãy sẽ cao hơn với những răng có thiết diện cao lớn, thiết diện lớn. In upper teeth, 47% of broken instrument are in the molars in the lower teeth. Gần 47% trường hợp dụng cụ gãy gặp ở răng hàm lớn, hàm dưới. In the upper teeth, 61% of the broken instrument are in molars. Và 65% gặp ở răng, 61% gặp ở răng hàm lớn, hàm trên. And 91% of the separated instrument are in the apical tail. 91% dụng cụ gãy xảy ra ở vùng 1/3 chóp. So when you reach to the apex, take care. This area is where the instrument might be broken. Nên khi chúng ta tiếp cận đến 1/3 chóp răng thì chúng ta nên thận trọng, vì đây là vùng xảy ra cái hiện tượng gãy dụng cụ nhiều nhất. So my advice for you is the following. Như vậy, lời khuyên của tôi cho các bạn: Don't force files. đừng ấn file quá mạnh. When you feel angry, you don't have time, don't push. Khi chúng ta bực tức hoặc khi chúng ta không có thời gian, chúng ta cũng đừng tác dụng lực quá mạnh trên file. Like our colleague here, he pushed, he broke a file. Ví dụ như đồng nghiệp chúng ta ở đây đã ấn dụng cụ quá mạnh và gãy file. This one, he broke 2 files. Trường hợp này gãy 2 file. That one, he broke 3 files. Trường hợp này 3 file. This is because sometimes he is under stress, so he is breaking files. Có thể là đồng nghiệp chúng ta đã rất căng thẳng. What about this? He was applying a lot of force. Trường hợp này tác dụng lực quá mạnh. Look here. This root is large, but he broke 3 files. When you are using bad quality files, cheap files, you will end with this. Trường hợp này ống tủy mặc dù rất rộng nhưng vẫn có gãy 3 dụng cụ ở đây. Và điều này có thể xảy ra khi chúng ta dùng những file giá rẻ hoặc là chất lượng. So please, when you make root canal treatment, always check your files. If they are weak, bad, or they are distorted, just discard them. Trước khi sử dụng các loại file máy, chúng ta nên kiểm tra file trước khi sử dụng. Nếu như file đã chất lượng kém, có giãn xoắn thì chúng ta nên loại bỏ, không nên sử dụng. And don't place a lot of huge pressure on those files. When you use bad quality files, even in central incisor, you might break them 1, 2, 3, 4 fragments were broken inside. Trường hợp nếu chúng ta dùng file chất lượng In the central incisor. ngay cả với răng cửa hàm trên, chúng ta có thể làm gãy đến 4-5 file. And I'm so sorry to tell you, but nowadays, I don't know in Vietnam, but in Jordan, we have a lot of Chinese files. Tôi rất tiếc phải nói với các bạn rằng là ở Jordan hiện nay có rất nhiều hãng ở Trung Quốc. And those Chinese files are so cheap, and because of this, they are using them a lot and more, and we ended with this. Và vì những cái file từ các nhà sản xuất Trung Quốc rất là rẻ, cho nên là càng nhiều nha sĩ sử dụng, chúng ta hay gặp những trường hợp như này. So take care when you choose your file. Nên chúng ta cần thận trọng khi lựa chọn các file sử dụng. Another thing, I can understand he broke this like this, but how come? Trên trường này tôi có thể hiểu được với cái răng, vì cái dụng cụ gãy trong ấn ở phía gần nhưng mà ở phía xa tôi không hiểu tại sao. What about this? Cái trường hợp này. So,
How to manage broken files? Xử trí những trường hợp dụng cụ gãy như thế nào? Mainly we have two choices. Chúng ta sẽ có hai lựa chọn. The first one is to remove it. Lựa chọn thứ nhất là lấy nó ra. And to remove the file we have certain rules. Và để lấy được một file gãy ra khỏi ống tùy thì có một vài quy tắc. The first rule, if you can expose the broken file, 1/3 of the broken file, you can remove it. Quy tắc thứ nhất là nếu chúng ta có thể bộc lộ được 1/3 phía trên dụng cụ của chúng ta có thể lấy nó ra. So, to remove it, we need two things. Để lấy nó ra chúng ta cần hai thứ. I have to see it, Tôi cần nhìn thấy nó. and to see it, I need either magnification with loops or with microscope. Để nhìn thấy nó thì tôi cần một số thiết bị phóng đại như là kính lúp hoặc là kính hiển vi. So, if you could not see it, don't try to remove it. Nên nếu như bạn không nhìn thấy nó thì cũng đừng cố gắng để lấy nó ra. And the other device, we need ultrasonic tape. Và thiết bị thứ hai tôi cần đó là các dụng cụ siêu âm. So first, we need a sort of magnification to see it. Thứ nhất là This tôi is microscope. cần kính hiển vi để nhìn thấy nó. With the microscope or loops, I can see where is the broken file. Kính hiển vi tôi có thể nhìn thấy cái dụng cụ gãy đang nằm ở đâu. Then I will take ultrasonic tape. Rồi là tôi sẽ dùng các dụng cụ siêu âm. And with the ultrasonic tape, I can shake the broken file and remove it. Với các dụng cụ siêu âm thì tôi có thể tác động rung lắc lên nó và lấy cái dụng cụ gãy ra. So during the ultrasonic, broken file will loosen, unwind, and jump. Và khi sử dụng dụng cụ siêu âm thì cái dụng cụ gãy sẽ làm lỏng, có thể mở khóa và lấy được dụng cụ gãy ra. So look here, we have a broken file. Nhưng trường hợp này có một dụng cụ gãy, I can see it. tôi có thể nhìn thấy nó. This is the broken file. I will take ultrasonic tape. Tôi sẽ dùng cái dụng cụ siêu âm, I will place it near the broken file. đặt nó gần dụng cụ gãy. Then I will expose and shake the broken file. Tôi sẽ bộc lộ và tác động rung lên dụng cụ gãy. So this is the broken file. We are shaking Đây it. là dụng cụ gãy, chúng ta đang có thể làm nó lỏng ra. So it will be jumped and it will be removed. Nó đã được lấy ra. Then you will continue cleaning and shaping with your files. Chúng ta có thể tiếp tục quy trình làm sạch và tạo hình. So here we have a broken file. Cái trường hợp này chúng ta có dụng cụ gãy. I can see it with my magnification. Tôi có thể nhìn thấy nó với thiết bị phóng đại. Then I will use ultrasonic tape and we can remove it. Tôi có thể dùng các dụng cụ siêu âm và lấy nó ra. So if you could not see it, don't try to use ultrasonic tape because we don't know where to place the ultrasonic tape. Như vậy nếu chúng ta không thể nhìn thấy nó nằm ở đâu, chúng ta không nên sử dụng các dụng cụ siêu âm. So the rule is if the instrument lie in the straight line, we can remove it. Như vậy dụng cụ gãy nếu như nằm trên cái đoạn thẳng của ống tủy, chúng ta có thể lấy ra. This here is a broken file. We can see it. We can remove it. Trong trường hợp này chúng ta có thể nhìn thấy dụng cụ gãy và chúng ta có thể lấy nó ra. Broken file. We can see it. Nhìn thấy nó và có thể lấy được. We can remove it. Broken file. If you can see, you can place ultrasonic tape and then you Dụng cụ can gãy có remove thể it. nhìn thấy thì có thể dùng dụng cụ siêu âm và lấy nó ra được. On the other hand, if the broken file is in the under the curvature, that means I could not see it, I will not try to remove it. Nếu như dụng cụ gãy nằm trong đoạn cong của ống tủy, nghĩa là tôi không nhìn thấy nó thì tôi sẽ không cố gắng để lấy nó ra. So here the broken instrument is under the curvature, I could not see it. I will not use ultrasonic tape.
Ví dụ như trường hợp này, dụng cụ gãy đang nằm ở trong đoạn cong của ống tủy, tôi không thể nhìn thấy nó nên tôi cũng sẽ không dùng dụng cụ siêu âm để lấy nó ra. Here, I could not see it, I will not use ultrasonic tape. Như trường hợp này không nhìn thấy cũng sẽ không dùng cụ siêu âm để lấy. I could not see it, I will not use ultrasonic tape. Tương tự như trường hợp này. And unfortunately, some dentists, they insist to remove a broken instrument. Tuy nhiên thì một vài nha sĩ thì luôn cố gắng, luôn nhấn mạnh cái việc là lấy dụng cụ gãy. Like my colleague here, he removed those two broken instruments. Như trường hợp này, đồng nghiệp của tôi, anh ấy đang cố gắng lấy dụng cụ gãy ra. But unfortunately, if you see here, huge amount of dentine were removed. Tuy nhiên thì đã lấy rất là nhiều cái phần ngà răng của ống tủy. So it's not, don't be hero to remove a broken instrument every time. Như vậy thì không cần thiết phải lấy dụng cụ gãy ra bằng mọi giá. Because sometimes while you are removing a broken instrument, if you do not take care, you might destroy the tooth. Vì nếu như chúng ta trong quá trình lấy dụng cụ gãy, chúng ta hoàn toàn có thể làm hỏng cả cái chân răng. So look at this case here. This dentist, he removed the broken instrument. Như trường hợp này, nha sĩ đã lấy dụng cụ gãy ra khỏi ống tủy. But with this, Nhưng mà với một cái giá, he was happy to remove the instrument, but he destroyed the tooth. nha sĩ có thể rất là vui khi lấy dụng cụ gãy, tuy nhiên thì răng thì cũng đã bị phá hủy. So the rule is, if you do not see the broken instrument, don't use ultrasonic tape. Vậy quy tắc thứ nhất là nếu như không thể nhìn thấy dụng cụ gãy thì không dùng dụng cụ siêu âm để lấy nó ra. Our colleague here, he was treating this tooth, Đồng nghiệp chúng ta ở đây đang điều trị răng này. and unfortunately, he broke the file here. Không may thì anh ấy làm gãy dụng cụ trong ống tủy. So our rule said, this broken instrument is under the curvature. Don't try to remove it. Quy tắc của chúng ta là nếu dụng cụ gãy nằm trong cái đoạn cong không thể nhìn thấy, chúng ta sẽ không lấy nó ra. But this dentist, he insisted to remove it Tuy nhiên thì nha sĩ này vẫn cố gắng lấy dụng cụ gãy with any price. bằng mọi giá. So he started using ultrasonic tape. Như vậy là anh sẽ dùng dụng cụ siêu âm. And after 30 minutes, Sau 30 phút he ended with this. đi đến cái trường hợp như thế nào. And you can see broken instrument, it was not moved. Mình có thể thấy dụng cụ gãy cũng không hề di chuyển. But he did not stop. Nhưng anh ấy vẫn không dừng lại. He has to remove it. So he used this technique. Bác sĩ đã sử dụng kỹ thuật này. And after another 30 minutes, Thêm 30 phút nữa, he ended with kết thúc với một cái răng tổn thương rất là nhiều. it was when the blood was coming from here and perforation. Okay. Bên của chân răng. So please, if you could not see the broken instrument, if the broken instrument at the apical part, don't try to remove it. Go for another technique which is called bypassing. Như vậy nếu chúng ta không thể nhìn thấy dụng cụ gãy hoặc dụng cụ gãy nằm ở 1/3 chóp răng thì chúng ta không sử dụng dụng cụ siêu âm để lấy ra, mà chúng ta dùng kỹ thuật khác, kỹ thuật lách qua dụng cụ. So, broken instrument can often be bypassed if the canal are oval or irregular. Những dụng cụ gãy thì có thể được lách qua nếu như mà ống tủy có hình dạng oval hoặc là có hình dạng không đều, không hình tròn. And fortunately, all canals in upper molars are oval. Và thật may mắn là tất cả những ống tủy của răng hàm lớn, hàm trên thì đều hình dạng oval. And most of the canals of lower molars are oval. Và phần lớn những ống tủy của răng hàm lớn, hàm dưới thì cũng đều hình dạng oval. So we have a good chance to bypass them. Nên chúng ta có khả năng rất là cao để có thể lách qua dụng cụ. So let's see what we are going to do. Chúng ta sẽ làm như thế nào? We have a broken instrument here, Đây chúng ta có dụng cụ gãy. and let's see how we will bypass it. First, to bypass the instrument, you should remember it is a manual game.
Lách qua dụng cụ gãy là một cái trò chơi bằng tay. That means you depend on two things. Nghĩa là chúng ta sẽ dựa trên hai thứ. First, your determination, Thứ nhất là sự quyết tâm, and second, K-files. thứ hai là ca phai. So let's start. First, we will enlarge the coronal part above the broken instrument. Thứ nhất là chúng ta sẽ mở rộng đường vào phía trên dụng cụ gãy. So we will use flaring file. Chúng ta sẽ dùng file flaring. So let's enlarge the coronal part. Just above the instrument. Chúng ta sẽ mở rộng đường vào cho đến ngay phía trên phần trên của Next. dụng cụ gãy. We have to irrigate with sodium hypochlorite. Sau đó sẽ bơm rửa với dung dịch sodium hypochlorite. Next, we will use lubricant, Tiếp theo là dùng các dung dịch bôi trơn. and the lubricant will facilitate bypassing. Dung dịch bôi trơn sẽ giúp cho việc lách qua dụng cụ dễ dàng hơn. So we will apply lubricant. So here we will place lubricant. Ở đây chúng tôi sẽ cho dung dịch bôi trơn. We will place lubricant over this broken file. Next, I will take K file number 10, pre-curve it, Ca phai số 10 để uốn ở đầu. and I will insert it in watch winding movement. Đưa nó vào trong ống tủy với động tác lên dây cót đồng hồ. We want to search for a space between broken file and wall. Chúng ta sẽ tìm cái khoảng không giữa dụng cụ gãy và thành ống tủy. And through this space, we want to reach to the end of the canal. Và qua cái khoảng không này chúng ta sẽ tiếp cận đến tận vùng chóp răng. So, let's pre-curve the K file number 10. Vậy chúng ta sẽ bẻ cong dụng cụ ở đầu. Pre-curve. Watch winding, don't rotate. Động tác lên dây cót đồng hồ xoay qua lại nhưng không xoay tròn. Tomorrow, those who participate with our workshop, they will know how to watch wind to bypass. Ngày mai những người tham gia workshop thì sẽ được thực hành cái phương pháp này. Now, when you bypass this, Khi chúng ta lách qua được dụng cụ gãy rồi, the next step, now we will go in and out movement. chúng ta sẽ dùng động tác lên xuống. In and out, in and out. We will not rotate. Chúng ta sẽ không xoay tròn dụng cụ mà dùng We động tác will lên xuống. keep going in and out till the file become loose. Dùng động tác lên xuống này cho đến khi là cái file nằm trong ống tủy lỏng. We have to use K files, Chúng ta not phải K dùng file. rất nhiều ca file nhưng không phải chỉ một file ca. Many K files. So one day, if you come to my clinic in Jordan, Một ngày nếu các bạn đến thăm phòng khám của tôi ở Jordan, at the entrance of the clinic, ngay ở phía ngay lối vào, you will find this. thấy cái này. Thousands of K files, number 10. We need many K files. Hàng nghìn file ca And số 10. remember, K files are disposable. Đây là những cái file ca tôi đã dùng và loại bỏ. So, once you go deeper, we will check with apex locator. Khi chúng ta đến vùng chóp răng, chúng ta sẽ kiểm tra cái máy định vị chóp, So, we will attach apex locator. gắn máy định vị chóp. It will give me 0, 0 here. Cho tôi chỉ số 00 ở trên máy. That means we have to verify with X-ray. Chúng ta sẽ xác nhận một lần nữa. So, this is broken instrument, we reach to the end. Dụng cụ gãy và chúng ta đã lách qua dụng cụ đến vùng chóp răng. Next, we will keep working with K file number 10 till it becomes super loose. Chúng
Ta sẽ tiếp tục làm việc với cái phay ca số 10 cho đến khi nó hoàn toàn lỏng ở trong ống thủy. This is the movement of the K file number 10. Đây In, là out, động in, tác out. dùng với phay ca số 10 lên xuống. Next, irrigate. Sau đó là bấm We need a huge amount of sodium hypochlorite and keep moving. Chúng ta sẽ cần bơm rửa với số lượng sodium hypochlorite lớn và dùng động tác bơm rửa di chuyển liên tục. Next, we will go to 15, 20, 25. Thao tác tương tự với phay ca số 15, 20 và 25. So we will pre-care those K5, 10, 15, 20 and 25. Uốn cong phay ở đầu. And the movement is in and out. Động Look tác sẽ here. là lên và xuống. In and out movement. Then we will go to 20. Chúng ta sẽ tiếp tục đến phay số 20. Then we will go to 25. Phay số 25. Till our files become loose, and don't forget, irrigate, Cho đến check khi patency and re-irrigate. dụng cụ hoàn toàn lỏng trong ống thủy, đừng quên bơm rửa. Sau đó chúng ta sẽ kiểm tra độ thông suốt của ống thủy. Irrigate, Bơm rửa, check patency and re-irrigate. kiểm tra độ thông suốt của. Now we have several scenarios. The first scenario, Trường hợp lâm sàng thứ nhất, sometimes while we are bypassing, the K file could be wedged between the file and the wall, and it could be removed. và một vài trường hợp khi chúng ta đang cố gắng lách dụng cụ ra qua một cái dụng cụ gãy thì phay ca có thể móc vào cái dụng cụ gãy đấy và lôi cái dụng cụ gãy đấy ra ngoài. So this is the best scenario. Let's Đây go. là cái trường hợp may mắn nhất. I want to advise you, never ever promise any patient you will remove his file. Or his broken Các bạn file. là chúng ta không bao giờ nên hứa với bất kỳ bệnh nhân nào chúng ta sẽ lấy dụng cụ gãy ra khỏi ống thủy. Always tell them I will bypass, and this file will be inside the canal. Chúng ta nên nói với bệnh nhân rằng chúng tôi sẽ cố gắng lách qua dụng cụ và cái file này có thể sẽ nằm lại trong răng. And the filling will be under it and around it. Và những chất hàn sẽ tràn ngập vào bên dưới và xung quanh cái dụng cụ gãy này. But don't promise him I have to remove the file. Tuy nhiên thì đừng bao giờ hứa hẹn với bệnh nhân việc chúng ta sẽ lấy dụng cụ gãy ra. Because if you could not remove it, he will not pay for it. Thế là vì nếu không chúng ta không thể lấy dụng cụ gãy ra thì bệnh nhân sẽ không trả tiền. So don't promise him. Cho nên đừng hứa hẹn như vậy. If you remove the file, you can tell your patient, I changed my mind, I want to remove it. Nếu như chúng ta có thể lấy dụng cụ gãy ra, chúng ta sẽ nói với bệnh nhân là tôi đã đổi ý rồi, sẽ lấy nó ra. So let's see here. We have a broken file. Những trường hợp này chúng ta có dụng cụ gãy. We will enlarge the canal here. Chúng ta sẽ mở rộng phía trên thôi. Irrigate, placing lubricant. Bơm dung dịch, bơm Bend the K file to the end of the canal. sau đó thì lách file K qua dụng cụ gãy. 10, 15, 20, 25. Cái K số 10, 15, 20. And it was removed. Dụng cụ gãy được lấy ra. And this is the final obturation. Kết quả cuối cùng sau điều trị. Another case, broken file. Một trường hợp khác, Remove cataverca. lấy cút tapica, Bypass. lách qua dụng cụ gãy. It was removed. Và dụng cụ gãy được lấy ra. Then you can place your final filling. And this is the final obturation after Thế là 2 years. theo dõi sau 2 năm. Now, because we have this scenario, you have to remember, in case of molars, because there is a possibility this file could be removed, we have to protect other canals. Vì chúng ta biết rằng khi mà chúng ta có thể dụng cụ gãy có thể bị lôi ra trong quá trình thao tác với phay ca, nên chúng ta sẽ phải bảo vệ những cái ống tủy khác, như trong trường hợp điều trị các răng hàm lớn nằm dưới, hàm lớn nằm trên, nhiều ống tủy.
Because there is a risk this broken file might jump from one canal to Bởi vì another dụng cụ one. gãy có thể từ ống tủy này rơi sang ống tủy khác. So what we will do, we will place cotton pellet here. Thì chúng ta làm, nó sẽ đặt một cái miếng bông gòn để che trên miệng ống tủy. Don't forget. Because if you forget, what will happen? Vì nếu chúng ta hoặc quên, chúng ta I have this case here. This is a broken file. đây là dụng cụ gãy ở chân phía gần. I started with distal canal. Tôi bắt đầu điều trị về ống tủy phía xa. Then I forgot to place cotton pellet. Tôi đã quên mất không đặt bông che ống tủy. It was jumped from this here and it reached here. Cụ gãy đã nhảy từ chân gần sang chân xa. I was so lucky. I bypassed Tuy nhiên it. thì tôi vẫn rất may mắn vì tôi đã lách qua được nó, It was removed. lấy được nó ra. And but you could not always depend on your luck. Tuy nhiên thì chúng ta không thể trông chờ vào may mắn. Look at this case here. I have two broken instruments here. Tôi có hai dụng cụ gãy ở chân phía gần. So I started with distal canal, Rồi tôi bắt đầu với chân phía xa, bypass the mesial and the mesobuccal mesolingual. lách qua cụ gãy ở chân phía gần ngoài và gần trong. I did not close this part. Tôi đã không che bảo vệ cái ống tủy phía xa. While taking the master cone, Khi thử với côn chính, those two broken files jumped from here, reached here. hai dụng cụ gãy từ ống tủy phía gần nhảy sang phía xa. So please always protect the files. What to do with them? Unfortunately, Những gì có thể làm trong trường hợp này leave them. là để lại nó. But you have to learn the lesson for the next time. Nhưng bạn sẽ cần rút kinh nghiệm cho những răng sau. The most critical requirement for bypassing is determination and patience. Yêu cầu quan trọng nhất cho việc lách qua dụng cụ gãy là lòng quyết tâm và kiên nhẫn. This lady, she came to my clinic with the following case. She went to a dentist. He started making root canal with this tooth. Bệnh nhân đến phòng khám vì lý do bệnh nhân đã được điều trị của một bác sĩ khác. Then he jumped and went to this one. Cái dụng cụ gãy từ một chân ở phía tay trái đến thì sang một cái răng ở phía tay phải. He broke instrument here, Dụng cụ gãy. getaperca, and bridge. Tuy nhiên bác sĩ thì vẫn hàn kín lại và làm cơ cầu. After 3 months, this patient came back to him with swelling. Sau 3 tháng thì bệnh nhân quay lại và có khối xương. So he told her we have to remove this and place implants. Bác sĩ nói với bệnh nhân rằng sẽ phải nhổ bỏ những răng này và cắm implant. She came to my clinic and asked me what you can do. Bệnh nhân đến gặp tôi và hỏi tôi có thể làm gì. I told her I could not remove this. Tôi nói với bệnh nhân rằng tôi không thể loại bỏ cái dụng cụ gãy ở đấy. I will clean and shape and place the filling till this point. Tuy nhiên thì tôi vẫn sẽ làm sạch và hàn kín ống tủy cho đến chóp răng. And the broken instrument will be here. And if anything happens in the future, we will go for surgery. Dụng cụ gãy vẫn sẽ nằm lại trong răng và theo dõi nếu như trong tương lai có vấn đề xảy ra chúng ta sẽ bắt đầu điều trị với phẫu thuật cắt chóp. So she told me, but you have microscope, and they told me you can do it. Bệnh nhân nói với tôi rằng là tuy nhiên thì bác sĩ thì có cái hiển vi và mọi người nói cho bác sĩ có thể làm được điều này. I told her I have 2 microscopes, but I could not do it. Tôi nói với bệnh nhân rằng mặc dù tôi có 2 cái hiển vi nhưng tôi vẫn không thể làm được. Never promise any patient you will remove a broken file. Không bao giờ hứa hẹn với bệnh nhân rằng ta sẽ lấy dụng cụ gãy ra. And I told her you can ask, and if you decide, come back. Tôi đã nói với bệnh nhân rằng bệnh nhân có thể đi tham khảo, ý kiến và quay lại sau. So she came back after 1 week. Bệnh nhân thì quay lại sau 1 tuần. And she told me, okay, go ahead. Bệnh nhân đồng ý điều trị. But I told her, I forgot to tell you another thing. Tôi nói với bệnh nhân rằng là tôi quên chưa nói với bệnh nhân một điều nữa. The new bridge, we have to cut and remove it. Cái cầu này sẽ phải cắt bỏ. So it's a new bridge, and I paid a lot of money. So go through it.
Bệnh nhân nói với tôi rằng là cái cầu này thì mới được làm và tôi phải trả rất nhiều tiền, cho nên là liệu có thể là điều trị xuyên qua cái cầu không? Never. Don't go through this bridge. Tôi không đồng ý với điều này. Because you don't know what is under this bridge here. Vì chúng ta không bao giờ biết được là dưới cái cầu này sẽ là cái gì. If you are not the one who made the bridge, don't go through the old bridge. Nếu chúng ta không phải là người làm cái cầu này, chúng ta không nên điều trị xuyên qua cái cầu. So please, no, we have to cut the bridge. Tôi vẫn quyết định là sẽ phải cắt cái cầu này ra. So she went and came back another after 1 week. Nhưng bệnh nhân lại đi về và quay lại sau 1 tuần. So if you have certain rules, don't go below it. Chúng ta nếu như có những nguyên tắc, chúng ta không nên loại bỏ. Okay, go ahead. Let's go ahead. Thì bệnh nhân đã đồng ý điều trị thì chúng ta bắt đầu điều trị. First, I cut the bridge. Trước tiên là tôi cắt bỏ cái cầu. Then I remove the getaperca. Sau đó thì loại bỏ hút tapica. Then I used K5 number 10, 15, 20, 25. Sau đó dùng phay K số 10, 15, Then 20, I 25. irrigate. Và tôi bơm rửa. Then out of sudden, it was removed. Đột nhiên thì dụng cụ đã được lấy ra. So I told the patient, you know, I changed my mind. Rồi là bệnh nhân là tôi đã đổi ý. Now we will continue cleaning and shaping. Chúng ta sẽ tiếp tục làm sạch và tạo hình. And now go and make a new bridge. Đến thời điểm này có thể làm cầu mới. So let's see this case after 1 year, Theo dõi sau 1 năm. another 1 year, Thêm 1 năm nữa. another 4 years. Sau 4 năm. Give it a chance, what we are losing. But don't promise your patient you will remove it. Chúng ta sẽ cố gắng thử nhưng đừng hứa hẹn với bệnh nhân. But please take care. Sometimes while you are bypassing, the broken instrument might be pushed outside. Trong một số trường hợp thì trong quá trình cố gắng lách qua dụng cụ thì dụng cụ gãy có thể bị đẩy. Like here, while I was bypassing, Như trường hợp này, it was pushed apically. dụng cụ gãy đã bị đẩy xuống dưới chóp. What to do? Chúng ta sẽ làm gì? Let's try to bypass it again. Chúng ta sẽ tiếp tục thử lách qua dụng cụ lần nữa. Sometimes you are lucky Đôi khi chúng ta cũng may mắn to remove it. lấy được nó ra. And you can see the case here. And let's see the case after 4 years. Theo dõi sau 4 năm. Let's see this here. Sometimes while you are bypassing, you might push it Đôi khi trong quá trình lách qua dụng cụ chúng ta sẽ đẩy dụng cụ sâu hơn, outside. chỉ ra ngoài chóp răng. What to do? Try to bypass it again. Chúng ta làm gì? Chúng ta sẽ tiếp tục lách qua dụng cụ lần nữa. Sometimes you might be lucky. Đôi khi chúng ta sẽ tiếp tục may mắn. And this is the case here. And let's see this case after obturation and after 2 years and Sau 2 năm, after 7 years. sau 7 năm. Okay. What if we bypass and we could not remove? Nếu như chúng ta lách qua dụng cụ mà vẫn không thể lấy dụng cụ, Enlarge the canal to 25 chúng ta sẽ cố gắng làm rộng Irrigate well. 25, bơm rửa and fill the canal. và hàn kín ống. And tell the patient, as I promised you, this is the broken instrument inside. Và nói với bệnh nhân rằng là như những gì chúng ta đã trao đổi ban đầu, dụng cụ gãy sẽ nằm lại trong ống tủy. So, this is a broken instrument. Let's bypass. Now it was not removed. Fine. We will place getaperca near it. Chúng ta không lấy dụng cụ gãy ra mà lách qua nó và để nguyên dụng cụ gãy trong ống tủy. And this will be part of our obturation. Và dụng cụ gãy sẽ thành một phần của chất hạt ống tủy. And that's it. So here we have 1, 2, 3 broken instruments. Trường hợp này chúng ta có 3 dụng cụ gãy. Let's bypass. I could remove one, but 2 of them were there. Trong quá trình lách qua dụng cụ thì tôi đã lấy được 1 nhưng Fine. 2 dụng cụ vẫn còn trong ống tủy. Then I will place getaperca near them, Sau đó thì tôi sẽ hàn. and I will fill them. And I will tell the patient,
They are here, as I told you. Khi trao đổi bệnh nhân thì tôi nói rằng cụ gãy vẫn nằm lại trong răng như chúng ta trao đổi từ ban trước, từ ban đầu. Broken instrument, Dùng cụ gãy, let's bypass, lách qua dùng cụ gãy. and they will be part of final obturation. Nó sẽ là một phần của chất hàn ống tủy. Broken instrument here, Dùng cụ gãy. after bypassing it's still there, Sau khi lách qua dụng cụ thì nó vẫn nằm lại. and this is the final obturation. And if you think this is not successful, look at this case after Nếu như các bạn nghĩ đây là thất bại, 9 years. xem hình ảnh theo dõi sau 5 năm, And it is here. 9 năm. It's here. Okay? We have 1, 2 broken instruments here. Trường hợp này có 2 dụng cụ gãy, We have lesion inside. nó có tổn thương. Let's bypass. Thực hiện việc lách qua dụng cụ. And here you can see the broken instrument inside. The catabatic under and above. Sau khi hàn thấy chất dụng cụ gãy vẫn nằm lại trong ống tủy. This patient, he went to a dentist. Trường He hợp này, started making root canal. bệnh nhân đến gặp bác sĩ khác và bác sĩ bắt đầu điều trị tủy. He broke a file here. Bác sĩ làm gãy dụng cụ. So he lost the desire to continue. Bác sĩ không còn muốn tiếp tục điều trị nữa. So he left this Bác sĩ đều đã để lại một ống tủy and he made the crown. và làm một cái trụ bóng. The patient came back after 6 months with swelling. Bệnh nhân quay lại sau 6 tháng với một khối sưng. So simply he told, your body did not accept the filling. Bác sĩ đã nói với cả bệnh nhân rằng là cơ thể bệnh nhân không chấp nhận cái vật liệu hàn ống tủy. So we have to make implant. Chúng ta sẽ phải làm implant. As simple as that. So when he came to my clinic, I told him, we could not remove. Khi bệnh nhân đến gặp tôi nói bệnh nhân rằng chúng We will ta bypass. lấy dụng cụ gãy ra, tuy nhiên chúng ta có thể lách qua dụng cụ. And the broken file will become part of the final filling. Dụng cụ gãy này sẽ là một phần của chất hàn ống tủy. And we have to cut the crown. Và chúng ta sẽ phải cắt bỏ cái trụ này ra. The crown, it costed me about $700. Bệnh nhân nói rằng là cái trụ này đã làm tôi tốn $700. It's not my problem, it's your problem. Tôi bảo về vấn đề của tôi. So what to do? This is my solution. Just try to remove it. I will not try to remove it. I will bypass. Tôi sẽ không cố gắng lấy dụng cụ gãy ra mà tôi sẽ You lách should- qua dụng cụ. You should explain everything for the patient before starting. Tuy nhiên thì cần phải giải thích với bệnh nhân tất cả mọi việc trước khi bắt đầu. If he agrees, go ahead. Nếu như bệnh nhân đồng ý chúng ta mới bắt đầu điều trị. He told me I will check and then I will decide. Bệnh nhân nói rằng là tôi sẽ muốn đi tham khảo thêm và tôi sẽ quay lại. He came back after 2 weeks Bệnh nhân quay lại sau 2 tuần and okay, go ahead. và đồng ý điều trị. I cut the crown. Tôi đã cắt bỏ cái trụ này. When I cut the crown, I found we have 1, 2, and 3 orifices. Khi cắt bỏ trụ ra thì tôi thấy có 3 ống tủy. So we have 3 canals, Thế là chúng ta có 3 ống tủy and all of them they are meeting in one foramen. và tất cả 3 ống tủy này sẽ giao nhau ở So- trong răng. Let's bypass, Như là lách qua dụng cụ gãy. and this is the final obturation. Kết quả điều trị cuối cùng. Next, go and make a crown. Shall we wait? Wait for what? Don't wait. You can place the crown today. Theo tôi thì có thể là làm trùng ngay, không cần phải chờ đợi trong trường hợp này. Shall we wait healing? Liệu It chúng ta might take cần 4 phải- years. có cần phải đợi đến khi lành thương không? Nó có thể là mất đến 4 năm, So don't wait. nên là không cần thiết phải đợi. Let's see this case after 8 months Trường hợp theo dõi sau 8 tháng, and after 1 year. sau 1 năm. Fine. Look here. We have big lesion here. Trường hợp này có tổn thương rất là lớn. I tried to bypass, then I reached here. Tôi cố gắng lách qua dụng cụ và đạt And đến the chỗ broken instrument is inside. dụng cụ gãy vẫn nằm lại trong ống tủy. That's it. Is it successful? Let's see this case after 12 years. Theo dõi sau 12 năm. What
If the broken instrument went out, what to do? Nếu như dụng cụ bị đẩy ra khỏi chóp răng thì sẽ xử trí như thế nào? Leave it, but inform the patient, tell the patient smartly. Chúng ta sẽ để dụng cụ đó và tuy nhiên thì trao đổi bệnh nhân một cách thông minh. Tell him we will keep it under observation. Nói với bệnh nhân là theo dõi. If anything's happen in the future, nếu có vấn đề xảy ra trong tương lai, we will interfere. chúng ta sẽ can thiệp. So let's see. Here, I was bypassing. Như trường hợp này tôi đang thực hiện kỹ thuật lách qua dụng cụ. It was pushed out. Dụng cụ bị đẩy ra khỏi chóp. What to do? Nothing. Tôi Keep không it làm under observation. chỉ theo dõi. Let's see the patient after 5 years. Theo dõi sau 5 năm. Can we use rotary file near the broken file? Chúng ta có thể sử dụng châm xoay sau khi lách qua dụng cụ gãy không? Yes, personally we will do this, and tomorrow you will do this. Cá nhân tôi nghĩ là có và ngày mai chúng ta sẽ thử thực hành. So let's go. I will use rotary file. I will pre-curve the tip of rotary file. Tôi sẽ sử dụng phay máy và tôi sẽ bẻ cong phay máy ở đầu. This is the two-shape file. Đây là phay two shape. I will use 4% taper. Tôi sẽ dùng phay độ thuôn 4%. And that's it. So let's bypass using 4% taper, and this is the 4%, Lách qua dụng cụ dùng phay máy độ thuôn 4%. and this is the master cone and the final filling. Cái côn chính là hàn kính ống tủy sau điều trị. If we could not neither remove nor bypass, what to do? Nếu như không thể lấy dụng cụ gãy ra mà cũng không thể We lách did qua dụng cụ, our best, but we could not. chúng ta đã cố gắng nhưng không thể thành công. Do your best. Do the other canals as best as you can. Inform the patient. Keep it under observation. Tôi vẫn khuyên là sẽ thử làm hết sức có thể. Chúng ta sẽ điều trị ống tủy khác thật tốt, cho hẹn dặn bệnh nhân theo dõi và theo dõi trong thời gian. Look here. This was broken at the apical part. I could not remove Cái it. trường hợp này dụng cụ gãy ở phần ba chóp và tôi không thể lấy nó ra. I could not bypass it. Tôi cũng không thể lách qua dụng cụ gãy. So I stopped here. Nên tôi đã dừng lại And the obturation was here. và hàn kín ống tủy. So let's see this patient after 1 year. Theo dõi sau 1 năm. Broken instrument here. Tương tự dụng cụ gãy phần ba chóp. It was not removed, not bypassed. Không thể lấy ra cũng không thể lách qua. So I placed the filling here. Nhưng tôi đã hàn đến. So let's see this patient after 11 years. Theo dõi sau 11 năm. After trying to remove the broken instrument here, I could not remove it. Sau khi cố gắng lấy dụng cụ gãy ra tôi vẫn I could not go deeper than this. So what to do? I just decided to stop here. Tôi sẽ dừng lại nơi tôi có thể. And I told the patient, we will take X-ray after 6 months. Tôi dặn bệnh nhân sẽ chụp phim X quang sau 6 tháng. If anything's happened, we will go for surgery. Nếu có vấn đề thì chúng ta sẽ dùng. So let's see this patient after 1 year. Theo Nothing. dõi sau 1 năm. After another 1 year. Sau 1 Nothing. năm nữa. We will keep him under observation. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi răng này. Broken instrument, I could not remove, I could not bypass, I will stop. Dụng cụ gãy không thể lách qua, không thể lấy, tôi sẽ dừng lại ở nơi tôi có thể tiếp cận. And we will place the filling under it. Hàn ống tủy và theo dõi. This patient, he came to my clinic. Bệnh nhân này đến phòng khám của tôi. And he has pain and he has lesion here. Có cơn đau và tổn thương quanh chóp. I told him,
we have to remove the crown and make root canal treatment. Tôi nói với bệnh nhân sẽ phải cắt bỏ cái trụ và điều trị tủy. And always I tell my patients how much it will cost them before starting. Tôi luôn nói với bệnh nhân chi phí điều trị trước khi bắt đầu. And he told me, you are so expensive, I could not afford this. Bệnh nhân nói với tôi là cái chi phí điều trị quá đắt rồi, không thể chi trả được. Okay, thank you, bye bye. Okay, it's his right. You have to tell the patient before starting. If he accepts, go ahead. If not, bye. Tôi luôn phải nói với bệnh nhân về chi phí điều trị trước khi bắt đầu. Nếu như bệnh nhân đồng ý thì chúng ta mới bắt đầu. Okay. He went to another dentist. Bệnh nhân đã đến gặp một bác sĩ khác. And the other dentist, he started working with him. Bác sĩ bắt đầu điều trị cho bệnh nhân. After the third session, đến buổi hẹn thứ 3, he ended with this. Bác sĩ kết thúc với Then he told them, no problem, let's bypass. Bác sĩ đó nói với bệnh nhân rằng không có vấn đề gì, chúng ta sẽ lách qua dụng cụ gãy. K-file 20. K-file số 10. And bypass. Then he told them, you know, we have to take it out and make implant. Bác sĩ đó nói với bệnh nhân rằng răng này sẽ phải nhổ và làm implant. Then the patient came back to my clinic. Khi đó thì bệnh nhân quay lại gặp tôi. And he told me, okay, can you help? Hỏi tôi có thể xử trí. I told him, first, I will try to bypass. Tôi nói với bệnh nhân là trước tiên tôi sẽ cố gắng lách qua dụng cụ gãy. With the new charges, not the same one. Với một cái chi phí khác, không phải chi phí ban đầu tôi nói với bệnh nhân. Because the rules are different now. Bởi vì là He asked me, are you going to remove them? Never. Bệnh nhân hỏi tôi là có lấy những dụng cụ gãy này ra không? Và tôi bảo là không. Fine. Let's try. After 2 visits, I could bypass Sau khi buổi hẹn tôi có thể lách qua dụng cụ. Reach one to the end. Và tiếp cận tới The other two I could not. 2 dụng cụ khác thì tôi không thể lách qua. So I stopped here. 2 dụng cụ khác không thể qua, vì tôi dừng lại ở đấy. And I told the patient. I told them, if anything happens after 6 months or 1 year, we will go to surgery. Và tôi dặn bệnh nhân rằng nếu có vấn đề xảy ra trong tương lai thì chúng ta sẽ can thiệp bằng phẫu thuật cắt chóp. Sometimes body tolerance is amazing. Đôi khi thì sự tích hợp của cơ thể rất là tốt. So let's see this patient after 3 years. Kết quả sau 3 năm. Nothing. So give it a chance. Don't give up after the first session. We might have a good luck. Chúng ta không nên bỏ cuộc chỉ sau buổi hẹn đầu tiên. So we will take another break. Yes? We will take a break. So 15 minutes? 15? In Vietnam, 15? 15 means 15. Okay, 15 minutes. Tôi sẽ nghỉ trong 15 phút ạ.